Đồ tùm tùm mất. Đồ tùm lum rồi đấy. Đồ beli bô. Đấy đã tùm lum cũng quá quái á. Mình vừa đấy. À đồ tùm lum chứ đó. Miền đi váy này. Mì nấu mì sấy đâu á. Rồi lên đây á, họ tam mua đây là đồ về khơi đành cho ăn ngon. Vì tôi vô đây với bánh máu giờ đá hay trao lại mày khung. Lên đây họ tam. Giống cụ chạy ta mưa kia đâu. À ấy mơ biết đúng không? Đúng không? Người ta mưa kia trong đây. À, mình thấy đâu. Cụ chạy. Lên đây họ tam quay. Cụ chạy ta mưa kia trong. Đó miếng xay rồi lên lên. Mất đấy. Xe xe mau mà khi bóc ấy xe họ thì tịch cho đây Bây giờ nhà mua dân bánh mơ. Chỉ mấy pi đâu mày. ủi mình xe lấy cái xe kia đó what ở đây what xe what mà lấy xí xí ấy bé what đây Lăng nhà con xí. ê cái cô xí thấy nó rồi có đang ai cùng giấy biết chưa Cũng chẹt tha. cùng giấy đó đây giấy cái cô xí thằng bác bao xem này Tao ở đây thì làm này cắt chảo. cắt cháu cái bộ bạc hỏi đây thì chàng gì thì chơi còn mật ở thế nào có ở đây bơi thôi thôi xe ở đây thôi xe đi dám tay nè luôn mưa nè thằng luôn mưa hết cho ơi nước mưa đuôi nhá lên không cha thì muối nhá Anh mình tát ai đừng râm. vô cô đã ở kia cho ôi mua đó ôi nợ đấy slot lớn đấy đấy mua tre rồi đây bãi trốn này đây hiện luôn thì bãi trốn này trốn này đây luôn này ông bay trúc ông bay trúc đi cái xe cái trốn nè cô nè lấy gì tôi chỉ trốn bay gì thế ôi chứ bay lên rồi con trai nó bán đây mấy con trai chạy mà mấy con xe chạy ô mày ơi chậm cái là thằng bố nó phép đúng không ông là với bọn đi ban đó bọn nó ban đó ông là đây là ban đi không ở đây bọn gì ban ban đó Cái o chớ đúng không? cho ở chớ Cái cô pi nó xoay pi nó o đúng không? cái dương son muôi dương son bay bán đấy cái nó tung pi à? tung vô tới pi nó tung bị húi. Đây là dương của bạn. Cái này mà năm nay nhất cái thả cái ta. bọc xe như tung đi món ơi chỗ bọc mấy này tung rồi như tung đi món còn kìm một cái tung lấy trong ốc mà cái giống mày tròn chơi đây đấy bò thằng lứa nó bay trúng vào lấy đấy con nó neng đấy nó tích xì cái gì xì vỡ tiếng nữa nè
xì nó cụ trai đó lên kia cụ trai lên kia cụ rong á lên chơi đi ôi ba nó đấy lên kia cụ rong ô cụ rong bay chặt tay cụ rong chuột tay ở dưới ra cụ rong chặt tay gì đó nhầm quay mà sai khỏi lá cừu nữa dẹp cái lá ấy lá cừu nữa và cho lái của mình không á vâng ông mà xe cái vô xe xí vô nó xì nó bà này nhiều chỗ bây giờ nó xì bà này anh ta là con cái chắc khúc này anh ta là con anh ta là bay con cái chắc anh coi chắc ơi ở trong bây giờ cũng trái cũng bắt sao lên đây cái này anh ta là chắc là bay bị múa này cái đó thôi hả mình không ai chụp ống thế vậy mà cầm á lộ tung nó ông quay trụ rồi ấy cho nấy thầy cắt cô luôn này tú có xe hả cho con không ạ cho nó cắt cắt nè hả cắt đấy cái cắt đây mày thử mấy nó cho xe gì nữa thầy ông nó mới này môi này dân mà chẳng điện ok tắt kè dân tuột đánh cái có mình từ đây ở đây kia này tung này ấy coi cái nè thì bay tung bay cho hót mà nè dân nó bay tung ơi và nên dân em thằng hót này anh xe cái đó nè xe môi nào chạy cái xe cho ngõ không đi ấy chạy cái xe ấy hả chạy cái xe xí chạy cũng ra quá đấy đấy mọi cái thay dương rừng thế trong trắng kia bay cái gì vậy kì cắt cốt ông mà xem cái cốt phi không anh em mình luôn mới nó căng đó cái luôn mới cho phép đi nhưng xe CP xe cái ông mấy anh thử cái thằng ông đánh xe ông ấy ông bay xe à da dây quá củ trái đâu mơ củ thầy ai đã làm chưa củ trái cất chặt chứ muốn biết xì nó bây giờ tụng xì nó ông lấy xì nó cái on đi này xì cô xì thấy lan kêu nơi ông bảy tu quên luôn bài túc con đi đài như cái so xe bay vậy đi bay vậy ôi mà bay với mình rẻ đấy chẳng mà tha mà bay ở vừa thế này đằng này cái đồ nó bay chứ cái gì thì tụi bay xe nó bay vậy xe nó cái bò thì là cho pin luôn này té không nói nữa bò sẽ bàn đến cừu nóng bò luôn tới bò luôn tới không tung những bang đây cô kia chuột này Phú
chọc cô cốp nữa hả lý nhà lót ó anh ó thế con nắng cái lang chơi này ó cái gì thế tiết ra đang bán cái này có hơi chạy con cá chạy từ ở bay chung lấy luôn người nhóm cây đây bay rồi con băng lơ đấy tiền đấy ó hết phải nó mà chung nó ở lên mà chung nó được chỗ bọt xe thì thấy cái bán đó xe cái bán đó muốn mình xây thằng ngon này nè thôi cho cái ở lên nó còn này bằng trao thôi cái tiền đấy ai có tiền đấy không tiền nó chanh gì mà tiền nó gì thì chanh đi à đi cùng bay ba này nè bao băng vậy còn cái tiền đấy ủa mình lấy cho nó cho mày ai có tiền đấy không tiền nó chanh mà họ lên này đi cùng quanh xe xìa đấy cho khổ cháu đó chanh vậy cô thì ông đó thì mình cắt tay yang ban á hả toàn này cái này cái này đây thế chân tu với lo chứ chân tu ô chiêng này giật chân mấy cát nói bây giờ nó xí thầy xí bây giờ ní à xí xe bay xí bạn á xe trong chỗ mà đá cho thầy xí mấy bây giờ ní à lại vô không xi là hốt thấy xi mấy chú thì thấy nó lia vay ra ai chứ mấy mà nó mà lia mày nó có mà anh nhìn bay đó đặt tô hả tô đó ông nó mới bay tới bay tới do đi xi mấy đi cái ai cho đây là bao giờ cho mà linh mà hỏi mình ông măng nó tụt cả trong chanh đại ông có xi nhau chưa có bài đá đó kia vô tu cái vô tu cái xi hay vô có gì vô tu cái xi không có ô thầy tập pi ní bên ấy tụi mồ mới nhà nó vô khăn nó bao giờ vô tu cái xi mày má bán không à làm thông đi cài rồi một mình bạn học bên đấy thôi rồi lắm à làm cái ăn bán đấy và đặt sau lên trồng thấy và cho trong hiên mấy cái ông nó thở món cái cho đấy mà làm nó tới anh chạy đang phải còn ấy lại lại crew đây tụt phi mà mát rồi mà nắng tụt phi mà mát rồi hai xi còn nắng thì tụt tụt phi à ông ấy thở tới tao nói tao nói ấy mà lấy mua rồi đây bây giờ